Hi everyone. Hôm nay là thứ bảy, chị Xà dắt con chị Xà đi chơi, đi bơi, xong rồi đi ăn, rồi đi playground, đi shopping vòng vòng với mẹ con. Thì cái chỗ mà hôm nay á, chị Xà dắt con là đi thường á, nếu mà cuối tuần thì chị Xà sẽ đưa con xuống hồ bơi ngay tại nhà mình. Nhưng mà hôm nay vì có hai người bạn ở bên Bangkok qua, cho nên là chị Xà sẽ đưa con ra ngoài chỗ khách sạn Fullerton để mà con bơi ngoài đó, tại vì hai người bạn của chị Xà cũng ở ngoài đó. Sau đó là mọi người sẽ kéo nhau đã đặt bàn ở Fullerton Bay Hotel. Thì Fullerton Bay Hotel là một trong những cái khách sạn mà sang chảnh nhất ở Singapore. Con chị Xà rất thích ăn ở đó, nên là tụi chị Xà đặt bàn ở đó. Ra đó thì cho con chạy thoải mái, chỗ đó rất là kid friendly nữa. Ở Fullerton Bay Hotel thì thức ăn ở đó là có thức ăn châu Á và thức ăn Tây. Thì con chị Xà thường mà chọn thức ăn bé gái 3 tuổi thì lại thích thức ăn Tây. Mỗi lần mà hỏi ăn gì là con ăn pasta, còn cậu con trai thì rất là Asian boy, hỏi ăn gì sườn xào chua ngọt mẹ ơi. Coi như là chị gái thì ăn mì pasta, còn anh trai thì là cơm. Anh Eric nhà chị Xà còn một điểm đặc biệt nữa là có thể uống vegetable juice, là từ ví dụ như chị Xà làm cái juice cho chị Xà, nhưng mà chị Xà thì bỏ thêm cái bột vô, nhưng mà cho con thì chị Xà chỉ để ý nước rau hoặc là quả thôi. Thì anh có thể uống hết nước. Nhiều lúc mình uống á, người lớn mình uống thấy khó, mà anh uống anh thích, rất là thích. Mẹ ơi cho con uống thêm. Đó, mỗi lần trong xe là mỗi lần mà nhà chị Xà trong xe là gì nè, hôm nay là biết là đang quay á, là hai người là bị hem để cho mẹ quay á, chứ bình thường là thôi ầm cả xe lên luôn. She keep poking my eye and punching my feet. Really? Yeah, she hates me, I'm telling you. No, of course not. She keep poking my eye like this, bang, bang, What are bang, you bang, doing bang, to bang. every The same eye. Francesca? And my eyes already so red. Đang quẹo vô Fullerton Hotel. Cái Fullerton Hotel này cũng hồi xưa cũng là một điểm nhấn của Singapore, nhưng mà sau này như mọi người cũng biết đó là điểm nhấn đã chuyển qua thành là Marina Bay Sands. Nhưng mà đối với chị Xà thì chị Xà vẫn yêu là khách sạn bậc nhất 6 sao Fullerton Bay. Ở đây là cũng là thuộc là 5 sao plus. Can you tell everyone where you're from and where you're based? Okay, so I'm from Australia and I've been living in Las Vegas. Now I'm based in Bangkok. And her family is, like I say, very close to us. You know, like everywhere when we have a party all over the world, they join us. They come and support us all the time. Thank you for visiting us. Thank you. I have one for you in the room.
So I know you haven't tried it, so this is my favorite. Try it. Okay, I definitely will. I hope you enjoy it. Remember, take photo when you get it. Yes, yes. Very easy, love it. That I may not, but I definitely will. For the goal. Oh, nice. Yeah, this is for you. So that means young. Yes. You were young Forever. You are really Yes, young. yes, yes. Sweetheart. That's a baby boy. I think you stand it. Wow. Yeah, at one point you cannot find, it's very rare, but now it's temporary stock again. Okay, Yeah. I can't wait. This is Darren. Can you say hi and can you Mommy, what's the password? Hi, name is Mommy, Darren what's the Cohen. password of your phone? Living in Bangkok, Mommy, what's the password of entrepreneurial guy. I'm mad about the world. What's the password of your phone? Where are you originally from? Originally from Las Vegas. Las Vegas. Đây là nước cocktail Marina Bay. Mọi người mà tới Marina Bay Sands là phải thử cái này nha, này là signature ở đây đó. Cocktail mà nhìn như trà. What a long day. Nhưng mà hôm nay chị sẽ rất là vui là vì có thời gian spend time the whole day với con, rất là active, và sau đó là gặp bạn và vừa có được sự viếng thăm của hai người bạn rất thân của chị Sà ở từ Bangkok qua. Nhưng mà bây giờ đến lúc chị Sà phải đi ngủ rồi, mắt nó mở không lên rồi.
Mỗi năm vào dịp Tết, Trisa đều dắt con về Việt Nam để em thấy được cái phong tục Tết của người Việt mình là như thế nào và hiểu được truyền thống và nguồn gốc của em. Nhưng năm nay có một điều nó hơi khác biệt những năm ngoái là Trisa dắt Eric và Francesca đi đến một nơi mà Trisa 5 năm trước đã hứa là khi Eric 5 tuổi, Trisa sẽ dắt đến nơi này. Thì mọi người hãy cùng Trisa và gia đình nhỏ của Trisa xem nơi này là nơi nào nhé. Hiện tại Trisa và ekip đang ở trại trẻ mồ côi Thiên Phước. Thì cái nơi này là cái nơi mà 6 năm trước Trisa đã từng raise money để mà giúp đỡ. Thì thật ra nó cũng là một cái duyên khi mà con Trisa tiệc khai mai của em và tiệc của tội của em ở Monaco. Thì Trisa với lại gia đình cũng suy nghĩ là con mình may mắn đẻ ra có được sức khỏe, hình hài đầy đủ tay chân, sức khỏe thì tốt và cũng có một gia đình nói chung là ok, không có thiếu thốn gì. Cho nên Trisa nghĩ là không có muốn nhận những món quà nó xa xỉ khi mà con mình sẽ không dùng tới. Thì tại vì có những món quà một đôi đũa hoặc là một cái nĩa, một cái muỗng nó có thể trị giá mấy ngàn đô. Thì Trisa không có, cái đó là cái phong tục của người ta, thì Trisa biết người ta sẽ tặng những cái đó mà Trisa không muốn là tốn tiền vào những cái đó, nó không có xứng đáng. Thì Trisa có nói là nhà Trisa không nhận quà hoặc là bất cứ gì hết, nhưng mà nếu mà mọi người có lòng thì đây là cái nơi mà Trisa muốn xây trường và xây nhà thờ cho mấy em. Thì nói tới đây vẫn còn nghẹn ngào là tới lúc đó Trisa tới tội lắm mấy em, không có được cái máy ấm giống như ngày hôm nay. Mấy em á chuẩn bị đuổi ra khỏi cái chỗ mà nhìn rất là thô sơ, chỉ có một cái máy ấm, không có chỗ để ở. Thì Trisa mới nói là thôi Trisa phụ các sơ để xây lên để giúp đỡ mấy em có được cái máy ấm. Thì sau đó là cũng raise được một mớ tiền và giúp đỡ được mấy em có được nơi ở. Và cũng may mắn là mọi người cùng chung sức, có rất là nhiều đấng thần quân á chung sức. Thì bây giờ sau đó Trisa có nói á, là nếu mà Eric 5 tuổi Trisa sẽ dắt Eric lên đây để thấy được những cái mảnh đời mà không may mắn như là Eric, để cho em biết được là thật ra thế giới ở ngoài đó không có phải như là cái thế giới của em. Thì hôm nay Eric 5 tuổi sẽ dắt Eric tới đây á, Trisa cũng rất là vui khi mà thấy là cái nơi này bây giờ thì rất là khang trang, nhưng mà có thể những gì mà Trisa đã giúp nó chỉ còn là cái ký ức thôi, không có còn nữa. Nhưng mà đối với Trisa nó không quan trọng, quan trọng là mình đã làm được những gì giúp đỡ được người khác, và đã có thể từ đó đã đánh tiếng kêu gọi được tất cả những cái chị thường quân khác. Khi mà họ có tấm lòng nhưng mà họ không biết giúp đỡ ở đâu thì họ giúp đỡ được, thì đó Trisa là cái quan trọng nhất. Thì hôm nay quay trở lại đây cũng hơi có cảm xúc chút. Thật ra những cái giọt nước mắt này không phải là những giọt nước mắt buồn, mà những giọt nước mắt rất là vui khi mà nhìn thấy mấy em có được như ngày hôm nay.